One thing that people notice when they come here to Hue City, not only is the food delicious, but also it is just beautiful to look at. Vietnamese, especially here, pay a lot of attention to making dishes very colorful and aesthetically pleasing. So in this episode of Fine Cuisine, we're gonna go on a journey together here, and we're gonna see how people use these simple ingredients, pack them together to make something that is aesthetically pleasing. There's gonna be a lot of secrets. We're gonna be looking at different types of cakes, food colorings, and everything in between. So stick around and join us and you can see for yourself the secrets to making beautiful food. I think you're gonna be quite surprised as to all the techniques and the secrets that people have. So let's go on this journey together and see for ourselves. As I'm going around and doing some research about Hue cakes, I'm so surprised by the raw variety of shapes and colors of many of the different types. So many that I've just never seen or thought of before. The deeper I dig, the deeper I want to go. My sense of curiosity has been whetted. I want to find out everything I can about the Hue cakes. So after doing a lot of homework and research, I actually found out that Miss Cha is the absolute professional when it comes to wrapping cakes right here in Hue. So I really look forward to getting a bit of her insight and seeing where her secrets are. Well, we get to check it out together. Tôi thấy không có nơi nào mà nó có cái cuộc sống nó nhẹ nhàng, nó thanh tịnh và nó êm đềm như ở Huế. Mình thấy những cái con đường, rồi thấy bờ sông, rồi thấy ẩm thực Huế, nó lôi cuốn mình. Tôi cũng không hiểu từ khi nào và những cái món ăn, những món bánh của Huế nó đi vào trong tấm lòng của tôi và tâm khảm của tôi. This is Mai T. Cha, a Hue cuisine artist with 45 years of experience teaching folk-style cuisine. She also knows many special cake recipes and has taught many famous chefs right here in Hue. Xin chào cô. Chào bảo. Dạ, ở đây có đang làm kia đó. Đang gọi xếp bánh, xếp khuôn bánh. Như ní phải không? Bánh này gọi là thông thường gọi là bánh gối. Ngày xưa có cái loại gối mà 5 màu, gọi là gối dừa, nhưng mà kêu gọi là tên chữ là gọi là bánh Pháp Lam, nhiều màu giống như là Pháp Lam ở trong cung đình. Rất thú vị. Ní là một ví dụ vì rất đẹp, có nhiều màu ở đấy. Còn cái bánh gối này á, là ngày Tết á, gọi cho nhiều màu để đặt lên cúng trên bàn thờ cho nó đẹp. Và đồng thời là phát cho trẻ em, nó thích. Bánh Huế nhiều loại. Nhưng ở Huế tại sao bánh khoan nhỏ? Là chịu ảnh hưởng của trong cung đình, gì ăn nó cũng nhỏ, cũng thanh. Người Huế không phải là chỉ ăn thức ăn vào miệng mà còn ăn bằng cả ngũ quan. Và khi mình gói bánh á, ở đây là khi mình cắt giấy á, mình phải cẩn thận cho nó đều nhau. Đầu đuôi này đều nhau. Và mình xếp là phải cũng cẩn thận. Vì ở đây là mình xếp góc 45 độ, phải chính xác 45 độ. Bánh này là cũng phải cẩn thận và cũng đòi hỏi là kiên nhẫn. Nếu như mà vội vàng không gài được. Dạ một cái mất bao lâu? Khoảng mấy phút
Mất bao lâu? 3 phút thôi. Yeah, nhanh quá. Không nhanh đâu. Có một bí mật hoặc chỉ làm đi thôi? Từ gia đình, từ mẹ truyền và bản thân mình á, thích, có đam mê. Học nấu ăn, học làm bánh tạo cho mình được cái tính chất. Thứ nhất là tỉ mỉ, thứ hai là cẩn thận, thứ ba là kiên nhẫn. Ví dụ như mình muốn làm cái bánh đẹp hay là ngon thì đương nhiên là mình phải là cẩn thận trong cái liều lượng của nó. Khi mình gọi là mình phải cũng chu đáo. Vì vậy cho nên mình phải nhận. By following Miss Cha, I learned a lot about how meticulous and subtle way people are to create such a luscious taste and a savory look that impresses diners at first sight. As we move forward, we'll meet a person who's self-taught and can really manage to wow others with her cakes. What's the big surprise? Let's go find out. Nhà mọc hoa và hoa ní là gì? Cái này là gọi là hoa đậu biếc. Hoa này là thường nó có hai dạng, dạng này là dạng hoa đơn. Còn cái dạng hoa mà nhiều cánh hướng á, thì người ta gọi là dạng hoa kẹp. Đây, hoa kẹp ở đây. Đẹp quá. Còn cái này có giá bông can phải không? Hoa này á, thì nó sẽ giúp cho mình là tạo ra cái màu xanh dương. Hoặc là màu tím. Màu tím thì mình thêm màu hồng vào. Okay. I bet you're real curious what Thuy Tien and I are up to. We are collecting some flowers and leaves to create the natural coloring for these very special fruit-shaped mung bean cakes. Tôi nói đang ngọt. Thơm không? Thơm. Được cái màu xanh rất là tự nhiên. This is a very popular leaf here with the Vietnamese, known as the pandan leaf. As the pandan leaves are ground and filtered, we start to get this deep, rich hunter green color. Our gok fruit creates the orange color. Beetroot can create the pink. These butterfly pea flowers can be dried, ground into powder, and dissolved in water to create a strong indigo color. Gardenia flower can be powderized to give us our yellow. Mình để tạo ra những cái quả mà giống những cái quả hình thực này á, thì mình sẽ cần những cái bộ màu như thế này. Bộ màu như vậy thì As our next step, we take the cooked mung beans and mold them into a ball shape. Thực ra cái đoạn này mình cũng không cần làm nó tròn lắm đâu, vì cái măng cục đôi lúc nó bị xấu ăn hoặc là bị hư nên nó sẽ méo. Lúc này thì mình sử dụng cái đũa để nhận cái đường này. Vậy là một lỗ. Một lỗ.
Now it's my turn. Yeah, there's certainly a technique to it, but step by step we're getting this shape created, and I can really start to see it come together here. So once we add a little bit of color, I think we'll be a lot closer to our final step. What's Tui Tien shooting for? That right there is a sugar apple. She, in all of her skills, can make these fruits very quickly. After the cake is dried, it'll be glazed with an agar icing. Sau khi mình tàu lên xong mình dùng đông sương á, là mình phải để cho nó có một thời gian là cái lớp đông sương này nó khô. Mình có thể là nhúng nhiều lần tùy ý mình, có thể nhúng 2 lần hoặc 3 lần. Nếu như cái lượng đông sương mà mình thấy nó chưa tạo được cái độ bóng của cái bánh á, thì mình nhúng thêm một lần nữa. Là xong những mình đợi cho cái đông sương nó khô để khi mình tô màu nó không bị lém màu quá. Yeah, the fun vui nhé. All right. Và măng cụt thì nó khi nó chín thì nó có cái màu đó, lúc này là nó có cái màu này đỏ đỏ tím màu hồng màu đen đen. Ở trên này thì mình tô màu xanh, còn ở dưới này mình tô màu này. Okay. Mình muốn cái quả này nó chín hơn thì mình dùng thêm cái màu tối hơn. Cái này á, đây, xem. Cái đáy này là nó có cái đen này. Yeah. Okay. Thì mình cứ lấy cái màu này này, cứ lấy cái màu tối á. Mình cứ Ít tối. chậm. Yeah. Yeah, giống như là nó bị xấu ăn á. Mình tô ở cái góc này xuống. Dylan. As you look close at Ms. Tui Tien, her eye for color mixing is obvious. The ultra realism really started to reveal itself. It was amazingly fun, and we're like artists mixing colors with cake as our canvas. Through all of this, I can see that Hui's cake mold tradition is purely an expression for the chef's eye for beauty. So with her help, we've been able to put this together, and actually it turned out to be quite easy, and I think fun and accessible for old and young folks alike. And in the end, we got something beautiful that we can really sink our teeth into. Yeah, nhìn đẹp, huh? Yeah. And here it is, our final product. What do you think? I've got to say, this is the first time I've ever seen anything like this. So this is a mind blow for me, for sure. With that said, I love looking for that subtle beauty, and I love seeing the processes involved in making it and ultimately creating this final, beautiful meal and decoration. I got to say though, man, after putting this time in, it's almost too beautiful to eat. We will anyway. Oh yeah, amazing, especially if you like that mooncake, mung bean style. Oh, love it. It tastes better than it looks, if you can believe it. Cái bánh cải cấy này á, thì khi mà mình làm xong, yêu cầu của thành phẩm của bánh cải cấy này á, là có cái lớp ngoài, lớp đông sương ngoài này là có vị bóng. Nó sẽ nhìn là sẽ bóng bắt mắt. Và ăn vào thì có cái vị mùi nhẹ nhàng của cái đậu xanh, đó. Mà ăn vào thấy có mùi của thơm của đậu xanh. Yeah. Yeah, well, biết mà đào sáng nhàng, cái mắc như ní. Yeah, đẹp hơn.
rất khó tin mà mà là Bánh đào trái sáng. nha. Bánh này thì người Huế hồi trước chứ là chỉ có một cái tên là bánh đậu xanh trái cây. Yeah, rất đặc biệt và và ở đây rất đẹp vì có nhiều loại Có nhiều loại trái cây phải không? Ví dụ có cà rốt và đu đu và và táo và bí đỏ nhỏ. Bí đỏ nhỏ. Con quả này bảo biết quả này gọi gì không? Đây là mà loại măng cao ní nhưng đã mở rồi. Đúng. Đó là tại sao rất đẹp. So trước khi bóc và bóc rồi. Sau khi bóc. Và Cái có quả này quả đu đủ này. Quả đu đủ này cũng là đã bóc rồi. Chẻ rồi. So rất khó làm ní vì cần làm hát phải không? Đúng, làm hát. Đẹp quá. Và biết mà lão làm hát nhá rất vui. Rất vui làm ní. Và em nghĩ mà rất thú vị và muốn nói rằng cảm ơn nhiều lắm vì hôm nay thay hết và làm với chị siêu vui vẻ. To help illustrate more of the subtleties of Hue cake making, Thuy Tien invited me out to this most serene and beautiful sight. Ms. Thuy Tien also shared with me a lot of interesting uses for the lotus. In particular, we zoomed in on the seeds. Many things can be made with them, but today we'll focus on making a cake that really demonstrates the sophistication and deep history, and of course, the Hue people's recognition of the subtle. Khi mà hoa sen là đã tan á, thì lúc đó mình mới thu hoạch được cái gương sen này. Mình có thể ăn như vậy luôn, mới có cái vị thơm như vậy. Có thể ăn hạt sen. Nhưng phải mở đảo thiên vào hết. Hạt sen này là có cái vị rất là thơm, chỉ có đặc biệt ở Huế mới có cái vị thơm như vậy. Có vị đắng phải không? Đậm đà. Nhưng rất ngon. Nhưng có vị đắng của cái tiếng sen ở trong. There's a few steps to making this cake. For starters, we got to peel the seeds. Of course, we also remove the bitter lotus heart. This helps keep the focus on the sweet and fragrant taste of the lotus seed itself. The lotus seeds then need to be steamed. From there, carefully ground by hand like this. Doing it this way, the lotus powder is not overly ground, so it retains the most natural taste. Then add the ground lotus seeds and mix with the wheat flour. Cái này là mình không thể dùng máy đánh trứng đâu, mình dùng tay. Tất cả bằng trái hả? Bóp. Máy thì nó sẽ bị cháy bột, nó sẽ ra cái bột như bột bánh mì vậy. Còn cái bột này là không được, mình cũng không được nhồi. Bỏ từ từ như vậy này. Bỏ từ khi nó thành một cái khối nó hòa quyện lại là bánh. Mình gói xong mình chạm lại. Okay. Tạo một cái lớp chấm dính. Rồi mình sử dụng cái cuốn này, cuốn hoa sen. Cuốn hoa sen để bọc cho những hạt sen. Chính xác.
I tell you one thing, folks, that when it comes to Lotus, it's not something that you can actually automate or have any machines. It's all going to be done by hand, from the growing to the peeling to the getting the seeds and steaming, and ultimately to make these shapes. But once you know what all goes into it, you can really appreciate the beauty that these kind of cakes have. Bây giờ chúng ta sẽ thưởng thức bát trà sen ướp sổi. Trà sen này là người ta gọi là trà sen ướp sổi. Ướp sổi. Buổi sáng á, người ta sẽ đi hái hoa sen, xong rồi bỏ trà vào ở trong, rồi người ta cột lại. Xương sen sẽ tỏa ra là nó sẽ ngậm trong cái trà. Xong xong ngày mai lại là mình có thể uống được rồi. Yeah, và khi chúng ta sẽ báo đi nha. Bây giờ Bảo thưởng thức món bánh hạt sen. Cuối cùng có tài tử và và ở đây có hai lớp phải không? Mình phải sử dụng cái lớp này thật mỏng, cái bánh nó không bị ớn. Đặc biệt rất thích nước chani. Và khi uống với nhau, ngon hơn. Và rất tốt vì có hai hương vị và loại bánh này có một hương vị rất đặc biệt mà chưa từ. I feel really good too because I know historically this is a kind of snack or dish that was only available to kings and royalty. But here we are, available for everybody, and I get this delightful chance to try it out. So I'm really, really pleased, especially having gone through all the work of putting together these cakes firsthand. Makes a guy really appreciate it that much more. Huế cakes impressed me in every way. Not only their taste, but of their artistic touches. These examples really do underscore the ingenuity and care of the Huế people. Both Miss Cha and Thuy Tien truly dive into each step with passion, talent, aesthetic eyes, and sophistication. All the cakes that are created are both delicious tasting, and I gotta say, their ultra realistic shapes and colors are so radiant at first sight.